Chào mừng quý vị và các bạn đã quay trở lại với Kiến thức quân sự. Saddam Hussein là cái tên vẫn còn in dấu ấn trong con tim mỗi người dân chúng ta khi mà nhắc đến sự giúp đỡ quý báu đến từ Iraq trong những năm Việt Nam vừa bước ra khỏi chiến tranh. Thế nhưng, ông cũng là một nhân vật làm tốn không ít giấy mực của báo chí. Saddam đã trở thành một nỗi ám ảnh, nhắc nhở cường quốc số 1 thế giới về sự thất bại của họ trong tham vọng mang lại ổn định và dân chủ cho Trung Đông, vốn phải trả giá bằng sinh mạng của hơn 3.000 binh sĩ Mỹ. Vậy, Saddam Hussein đã trở thành bóng ma thế kỷ bao trùm nước Mỹ khủng khiếp như thế nào? Câu trả lời sẽ có trong video ngày hôm nay. Mời quý vị cùng theo dõi. Thưa quý vị, Saddam Hussein sinh ngày 28 tháng 4 năm 1937 trong một gia đình người Chan Cừu tại làng Al-Awza, ngoại ô thị trấn Tikrit, cách thủ đô Baghdad 150 km về phía bắc. Thời niên thiếu thì ông chuyển đến Baghdad và gia nhập băng đảng Ba'ath khét tiếng, mà sau này ông trở thành người dẫn dắt. Tháng 10 năm 1959, một năm sau khi chính quyền quân sự thất thủ, Saddam tham gia ám sát Thủ tướng Abdel Karim Qassem nhưng thất bại. Mặc dù bị thương nhưng ông đã trốn thoát được ra nước ngoài. Chính vụ việc này đã mang lại danh tiếng về khả năng xoay sở của Saddam và sau này góp phần tạo nên sự tôn thờ của nhiều người dân đối với ông. Vào tháng 7 năm 1968, Saddam tham gia vạch kế hoạch đảo chính, đưa đảng Ba'ath trở lại cầm quyền và hạ bệ Tổng thống Abdul Rahman Aref, đưa anh họ của mình là Ahmed Hassan al-Banna lên nắm quyền. Trong thời gian này, ông giữ chức phó tổng thống phụ trách an ninh quốc gia và tiến hành công cuộc quốc hữu hóa ngành công nghiệp dầu mỏ năm 1972, giúp thúc đẩy nền kinh tế Iraq. Saddam kế nhiệm anh mình sau đó 7 năm. Đầu thập niên 1980, Saddam đưa đất nước vào cuộc chiến kép dài 8 năm với Iran. Ước tính đã khiến hơn 1 triệu người thiệt mạng ở cả hai bên. Ông bị cáo buộc đã sử dụng chất độc thần kinh và khí mù tạt lên binh sĩ Iran trong cuộc xung đột, cũng như là dùng vũ khí hóa học với người Kurd ở miền Bắc Iraq vào năm 1988. Tháng 2 năm 1990, Saddam Hussein cho quân đội tiến vào Kuwait, khiến Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc buộc phải áp đặt lệnh cấm vận đối với Iraq. Tuy nhiên, sự có mặt của Iraq ở đây chỉ kéo dài 6 tháng, cho tới khi lực lượng quân đội do Mỹ cầm đầu tiến hành cuộc chiến tranh vùng vịnh, buộc Iraq phải rút quân ra khỏi lãnh thổ Kuwait, nhưng họ đã không lật đổ Hussein. Thưa quý vị, trong suốt thập niên 1990, Saddam phải đối mặt với trừng phạt kinh tế của Liên Hợp Quốc và các cuộc không kích nhằm làm tê liệt khả năng sản xuất vũ khí hóa học, sinh học và vũ khí hạt nhân của nước này. Khi Iraq tiếp tục đối mặt với những cáo buộc về việc bán dầu mỏ và chế tạo vũ khí trái phép, thì Mỹ đã xâm lược họ vào tháng 3 năm 2003. Lần này thì mục đích được tuyên bố là nhằm lật đổ Saddam Hussein và chế độ của ông. Dù đã tuyên bố và đầu hàng vào tháng 3 năm 2003 rằng chắc chắn những người trung thành với đức tin sẽ chiến thắng bọn xâm lược, nhưng Saddam đã bỏ trốn ngay sau khi Mỹ xâm lược và chỉ thông báo đến người dân của mình qua các đoạn ghi âm. Còn chính phủ của ông cũng sớm suy yếu. Sau khi tuyên bố Saddam là người quan trọng nhất trong danh sách 55 thành viên bị truy nã của chế độ này, thì Mỹ đã bắt đầu tìm kiếm vị cựu lãnh đạo và các cố vấn thân cận nhất của ông. Vào ngày 22 tháng 7 năm 2003, hai con trai của Saddam là Uday Qasem, những người được tin rằng sẽ kế nhiệm ông, đã thiệt mạng khi các binh sĩ Mỹ đột kích vào một biệt thự ở Mosul, phía bắc Iraq, nơi mà hai người này đang ở. 5 tháng sau, vào ngày 13 tháng 12, lính Mỹ tìm thấy Saddam Hussein trốn trong một cái hố sâu, cách quê nhà Tikrit của ông khoảng 14 km. Người đàn ông từng bị ám ảnh về vệ sinh cá nhân lại được tìm thấy trong bộ dạng nhếch nhác, với bộ râu rậm và mái tóc rối bù. Ông đã không chống cự và cũng không bị thương trong vụ bắt giữ. Một người lính tại hiện trường mô tả ông là một kẻ đã chấp nhận số phận của mình. Saddam đã bị giam giữ tại nhà tù Iraq do người Mỹ bảo vệ và bị xét xử ở một tòa án đặc biệt với các cáo buộc hình sự chống lại ông. Vụ xét xử đầu tiên diễn ra vào tháng 10 năm 2005. Vào ngày 5 tháng 11 năm sau, ông bị tuyên án phạm tội ác chống lại loài người và bị kết án tử hình bằng cách treo cổ. Saddam Hussein bị xử tử vào ngày 30 tháng 12 năm 2006. Thế nhưng, câu chuyện lại không dừng lại ở đó. Thưa quý vị,
Thời kỳ hậu chiến tranh lạnh, Mỹ đã phải đối mặt với một số phần tử khủng bố và một số thủ lĩnh ương ngạnh và độc đoán trong mắt họ. Giới lãnh đạo Mỹ cho rằng đánh nát đầu rắn sẽ khiến cho mọi việc đơn giản hơn, không cần phải tiêu diệt toàn bộ cơ thể con rắn, và do đó hạn chế được đáng kể những sự tàn phá và thương vong dân thường. Các cuộc tấn công nhằm thẳng vào Saddam Hussein trong năm 1991 và 2003 đều thất bại. Vậy nếu nỗ lực của Mỹ triệt hạ Saddam vào năm 1991 mà thành công, thì sự tương tác giữa Mỹ và Iraq sẽ khác đi như thế nào? Về mặt lịch sử, Mỹ thường nỗ lực đánh giá các lãnh đạo mà họ coi là độc tài. Nói dễ hiểu hơn, chính phủ Mỹ có xu hướng đánh giá cao tác động từ các lãnh đạo chế độ như là Saddam Hussein và đánh giá thấp cấu trúc rộng lớn hơn của quyền lực chế độ. Họ cho rằng có thể tạo ra các nền dân chủ bằng việc loại bỏ các kẻ độc tài. Điều này dẫn tới một học thuyết sức mạnh oanh kích phi cổ điển phổ biến trong không quân Mỹ những năm 1980. Đó là học thuyết 5 vòng của John Warden. Thuyết 5 vòng lập luận rằng Mỹ nên tránh tấn công lực lượng quân đội Iraq được triển khai, mà nên ưu tiên tấn công các mục tiêu trọng yếu của chế độ. Warden tin rằng tự bản thân quân đội Iraq có thể quay trở lại vãn hồi trật tự ở Iraq sau khi Mỹ đã trừ khử xong Tổng thống Saddam và lực lượng tay chân chóp bu của ông này. Thưa quý vị, nếu Mỹ khử được Saddam, thì điều này ảnh hưởng thế nào đến tiến trình cuộc chiến tranh vùng vịnh năm 1991? Nếu cái chết của ông ta dẫn tới một ban lãnh đạo Iraq mới sẵn sàng đàm phán và chấp nhận đầu hàng rồi rút quân khỏi Kuwait, thì có lẽ đã tránh được chiến tranh. Tuy nhiên, khả năng này dường như không dễ xảy ra, vì việc xâm lược Kuwait có cơ sở quần chúng tương đối rộng rãi ở Iraq. Nhiều người dân Iraq khi đó nghi ngờ sâu sắc về tính hợp pháp của nhà nước này. Giới quân sự và chính trị Iraq cũng rất muốn chiếm Kuwait và sáp nhập lãnh thổ nước này. Mặc dù Saddam nỗ lực kiểm soát chặt các hoạt động quân sự của Iraq trong chiến tranh vùng vịnh, người ta không rõ trong trường hợp giả định người kế vị ông có hành động khác biệt một cách đáng kể hay không. Ít có khả năng để nghĩ rằng Mỹ sẽ tiến thẳng về Baghdad nếu Saddam thiệt mạng ngay trong những giờ đầu của cuộc chiến tranh. Và có một câu hỏi đáng bàn hơn là nền chính trị Iraq sẽ tiếp tục ra sao sau cuộc chiến tranh 1991? Sự thiếu vắng ông ấy sẽ được cảm nhận rõ ngay sau cuộc chiến này, khi chính phủ Iraq phải đương đầu với các cuộc nổi dậy ở phía Bắc và phía Nam. Bất cứ người nào kế vị Saddam chắc hẳn đều phải xuất thân từ bảng Ba'ath cầm quyền, từ tầng lớp tinh hoa Sunni, và đều có chung mối quan tâm đến việc trấn áp các cuộc nổi dậy. Có thể xảy ra cuộc đấu đá giữa các nhân vật mới, và điều này có nguy cơ tạo ra bất ổn ở Iraq và tạo thêm cơ hội cho các cuộc nổi dậy ở phía Bắc và phía Nam. Tuy nhiên, nếu không nhận được sự ủng hộ quốc tế, thì các cuộc nổi dậy đều không đủ sức lật đổ chế độ. Việc xuất hiện một lãnh đạo Iraq mới không cứng rắn tới mức độ của Hussein có thể sẽ làm giảm sự nghi ngại của quốc tế đối với các tuyên bố của Iraq về vũ khí giết người hàng loạt. Đặc biệt, một lãnh đạo Iraq nắm bắt tốt hơn thời tiết chính trị quốc tế sau loạt tấn công khủng bố 11 tháng 9 năm 2001, biết cách ứng phó hợp lý, thì có thể sẽ khiến cho chính quyền Bush khi đó khó lôi kéo sự ủng hộ trong một cuộc xâm lược Iraq. Nói tóm lại, trong trường hợp Mỹ ám sát thành công Tổng thống Iraq Saddam Hussein vào năm 1991, thì điều này sẽ có ít tác động đến tiến trình chiến tranh vùng vịnh và những gì diễn ra sau chiến tranh. Nhưng việc thay thế Saddam Hussein có thể có những tác động lớn đến cả hai phía trong quan hệ Washington-Baghdad. John Nixon, chuyên gia đầu tiên của Cục Tình báo Trung ương Mỹ CIA, từng tham gia thẩm vấn Saddam Hussein sau khi ông này bị bắt, đã nói trong một cuốn sách mới của mình rằng các quan chức tình báo Mỹ và Nhà Trắng đã sai lầm trong quan điểm về lãnh đạo độc tài Iraq này. Mặc dù tôi coi Saddam là một kẻ cực kỳ đáng ghét, song trong tôi vẫn tồn tại một sự tôn trọng với cách mà ông ta đã làm để duy trì đất nước Iraq một cách trọn vẹn trong suốt thời gian tại nhiệm. Chắc chắn một nhóm cực đoan như IS sẽ không thể thành công đến như vậy dưới một chế độ hà khắc như dưới thời của Saddam. Nhưng Saddam Hussein có sai lầm gì trong đối nội, đối ngoại? Có tội lỗi gì với nhân dân của ông? Lịch sử của Iraq sẽ phán xét. Nhưng đối với Việt Nam, tôi nghĩ chúng ta biết ơn sự giúp đỡ quý báu của ông trong những năm Việt Nam vừa ra khỏi chiến tranh. Thưa quý vị, đây là những dòng chữ mà bà Nguyễn Thị Bình, nguyên Bộ trưởng Bộ Ngoại giao Chính phủ Cách mạng Lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam, đã viết trong cuốn hồi ký Gia đình, bạn bè, đất nước, xuất bản năm 2012. Iraq là một trong những nước ủng hộ và giúp đỡ nhân dân ta chí tình nhất cả về tinh thần lẫn vật chất trong cuộc đấu tranh giành độc lập dân tộc và thống nhất đất nước. Sự ủng hộ và giúp đỡ quý báu này hoàn toàn vô tư, xuất phát từ cảm tình và yêu mến Việt Nam mà không kèm theo bất cứ điều kiện nào. Năm 1973,
chính phủ cách mạng lâm thời Cộng hòa miền Nam Việt Nam mở đại sứ quán tại Iraq. Lúc đó miền Nam đang dốc sức tập trung chiến đấu, khả năng tài chính rất hạn hẹp. Chính phủ Iraq đã chi phí toàn bộ cho hoạt động của đại sứ quán, từ trụ sở đến xe cộ và một khoản tiền mặt để trang trải các khoản chi tiêu. Năm 1975, sau giải phóng miền Nam, chúng ta tiếp quản Sài Gòn với muôn vàn khó khăn. Tháng 10 năm 1975, Bà Bình trở lại thăm Iraq với nhiệm vụ vận động chính phủ Iraq cho vay dầu. Đây là nhiệm vụ không dễ dàng chút nào. Mặc dù bạn rất nhiệt tình giúp đỡ Việt Nam, nhưng khi đi vào những vấn đề kinh tế thì họ phải tính toán kỹ các mặt. Phó Chủ tịch Hội đồng Chỉ huy Cách mạng lúc đó là Saddam Hussein đã quyết định tặng Việt Nam 400.000 tấn dầu, coi đây là món quà gửi nhân dân miền Nam nhân ngày chiến thắng, và cho vay 1,5 triệu tấn nữa. Vào thời điểm này, ông Nguyễn Cơ Thạch là Thứ trưởng Ngoại giao của miền Bắc cũng tới thăm Iraq. Hussein cũng đã quyết định cho miền Bắc vay 2 triệu tấn dầu không tính lãi. Theo hiệp định vay nợ thì năm 1979, ta bắt đầu phải trả đợt đầu tiên cho Iraq. Lúc này đất nước vẫn chưa ra khỏi khó khăn, các vết thương chiến tranh chưa lành, kinh tế bị tàn phá nặng nề, thì lại phải dồn sức vào một cuộc chiến tranh mới chống quân Pol Pot gây rối ở biên giới Tây Nam, giúp nhân dân Campuchia thoát khỏi nạn diệt chủng và chống quân Trung Quốc xâm lược biên giới. Việt Nam không trả được nợ cho Iraq theo hạn định. Năm ấy, Thủ tướng Phạm Văn Đồng đã thăm Iraq. Chính phủ Iraq đã quyết định cho Việt Nam vay 100 triệu đô la để trả số nợ đến hạn cho chính Iraq. Một quyết định có 102 trong quan hệ giữa cả hai quốc gia. Những năm tiếp theo sau đó, nước ta vẫn bộn bề khó khăn, không trả được nợ cho Iraq. Trong tình hình như vậy, chính phủ ta đã đề nghị chính phủ Iraq cho hoãn nợ và nhận trả nợ bằng hàng hóa và lao động. Một phần nợ khác được dùng để đầu tư trở lại Việt Nam. Trong những năm 80, mặc dù gặp rất nhiều khó khăn do phải tiến hành cuộc chiến tranh với Iran, nhưng chính phủ Iraq vẫn đồng ý với đề nghị của ta. Tháng 2 năm 2002, bà Bình đã đề nghị chính phủ ta cho phép thăm Iraq với lý do bà sắp nghỉ hưu, và trước khi nghỉ, bà muốn gặp lại ông Saddam Hussein để nói đôi lời với ông về món nợ chưa trả được này. Thưa quý vị, đây cũng chính là thời khắc mà Tổng thống Saddam Hussein mở lời xóa nợ cho dân tộc Việt Nam. Bản thỏa thuận lịch sử viết, theo chỉ thị của Tổng thống Saddam Hussein, từ hôm nay, tháng 10 năm 2002, chính phủ Iraq quyết định xóa toàn bộ số nợ cho Việt Nam. Số tiền nợ trước ngày này chưa trả được sẽ dùng để đầu tư vào các dự án liên doanh giữa hai nước tại Việt Nam. Việc xóa nợ như vậy chỉ có thể xảy ra giữa những người anh em hết sức thân thiết trong cùng một nhà. Việc chính phủ của ông Saddam quyết định xóa nợ cho Việt Nam trong lúc chính Iraq đang gặp nhiều khó khăn do bị cấm vận và có nước tìm cách gây sức ép các mặt, đối với Việt Nam ta là hết sức quý báu. Không những vậy, trải qua những biến động lớn trong nước lẫn quốc tế, các chế độ đến rồi đi, nhưng chính quyền mới của Iraq sau chính quyền của Tổng thống Saddam Hussein vẫn tôn trọng, thừa nhận và gìn giữ thỏa thuận này. Vừa rồi là toàn bộ video về Saddam Hussein. Quý vị có suy nghĩ như thế nào về vị Tổng thống đặc biệt này? Hãy chia sẻ cảm xúc của mình ở phía dưới phần bình luận. Còn bây giờ, xin được chào và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.